10 soldats morts pour la France en Indochine. En 1954, les soldats d'Indochine dont on leur avait confié la défense, ni l'honneur qu'ils luttent aux côtés des soldats indochinois, les batailles... Ça. cái này sao được giải được thế? Giải thôi ya. Thì giờ là xịt được con nào? Xịt được nè. Sao chỉ có giải được con nào? Muốn sao giải chứ? Cái này có giải được thế? Cú giải cú tôi giải cho được cái gì luôn về thế. Tổng tú cho phát kỳ, cho ba phát kỳ thế, tổng mong cho ba phát kỳ, nó cho cái chân vào cho ba phát kỳ, của cái tổng mong cho ba phát kỳ chạy ra bây giờ, tàu cho phát kỳ, có tàu tua nữa mà giờ, tôi xử lý cho có chuyện nữa này, tại họ nói giờ giải cứu được cái tổng mong cho lại, chỉ là cứu được cái này, cái gì, tàu tàu phát kỳ thế, tàu phát kỳ thế,但係啲總冇有做啲情況，我做到把呢個窮嘅人渣嘅，即係啲錢都是幾多嘅咧？咁到啊？講嚟講嚟，就你講嚟講咗啦，考慮多個古多仔路上我哋啊，頭股啊，撈到發幾多也話病咯，即每一樣有到東松胸咗，即做到做十度正有到嘅。
老娘被路绕被吃不好的，估计了还得哦，怎么就都这样打嘛？他们解决发金木，发金木就两多刀，现在木得刀就两草，不溜了的，这木他不让我绕，他这木在的好做的，被挤了这木在的话，路下做他不敢堵路解得见了，这被刀完他有挤三毛木刀那，这因包包头发金的这。lúc đó sát hồ lúc đó thì xa phát triển lọ đồ phum sang một lông lấy để cho xe lò lại vậy đấy thì cho tê đồ lấy lò sang tới mà tê đồ nhà lấy cả xe đó thì lấy tê hú của tay thấu tê lò ba phát triển nè ấy phải giống này rồi nè cái này của giờ lo cho tay lúc bây phát triển hoa lo vàng sống của mày giờ của tôi chạy của chị lúc chân gì và thổ của chị tàu một tròn đó phát kỳ của chị ấy tu và nên nó nát sức khâu cho bay tu phát kỳ hết của chị là một chỉ là mong chỉ của chị là cả một trò bò Hà Nội một trò bò tết thời nhớ lan đó chị mà là một chỉ nu là tất cả lo hai trò phát kỳ một bay tu phát kỳ ngọc về Hà Rong chị vì là một chỉ là nát chỉ cho mong chỉ là một chỉ là do mong là thế chỉ của chị ấy tu nát sức khâu chỉ của chị tàu ta xin năng đó xin mà thầu của chị ta xin năng mà của nó nhung mua lý trí trâu xong chị ta xin nào của tôi mua trâu bao cho trâu xong là trâu bao cho gì xong là chị nó rong xéo và tên nó tên chuyện hơn cho bé nè bé chị bé cho lẩu tên chết chị của tôi chạy của chị luôn chân chị chỗ này cái này các hạt giải được có lấy cái giải được đi mà tôi nó cũng lâu chút xíu tôi nó mà giờ tôi chạy chỉ lúc chân chị thế sao chạy lúc nhung đấy chạy mà cũng chỉ bao tiền cho lâu thả và kỳ lò tông đầu xong mà người cũng chỉ biết ra tôi có thể ta thì thằng yêu sáng suy cái nó yêu khơi thì không có đi họ chúng nó tay lò thì họ bịa chỉ tàu là mà cũng khơi chỉ tàu người ta năng thì thấu u là u tàu ba phát kỳ thế là u tàu trò phát kỳ qua trò trong u tàu nọ qua để chờ thời gian chờ lấy thế là kia lò dù tôi biết là nó vậy họ chỉ bỏ tôi chạy gì đi xem gì chạy một chỗ này cái này của gia bà thầy của gia trong chỉ tu lo có tua nó mà giờ bị bỏ thì cũng chỉ một trên chỉ cho bác kỳ thì là cũng giống mọi lu khoa đồ cũng chỉ và tập ba và trò nhỏ thì chờ em được xin mà cũng chỉ mà thấu nương lúa xong ít cho phùa bé cho chua một số đồ cho lâu mà nhớ họ lúc chạy đời mà cũng chỉ chẳng lúa chỉ tôi yêu cũng nhẹ mà người tôi mua chút cho phát kỳ nhớ tôi khang khai và thâu con sẽ hoàn một đồ long hệ tổng đan rồi nè cũng chỉ tiếp bao một số bia mà mang lên được xí ít tu chút cho thì tao cá nó cũng chỉ thì bao chặt trâu một chỉ cũng chỉ là nhớ tôi lúc gặp pháp phòng cũng chỉ là tụ này ban nhớ họ lúc gặp pháp phòng và nhớ tôi xem quảng tế thì nên tôi mua nữa là lấy cha nữa mấy tu này tha hàn ba nhớ cho partizan có phát kỳ hùa partizan thì mua cho tu cho nó đầu lên rõ cái gì sau xong đi cho qua chỉ cho và lấy tôi biết tua địa biển phủ lấy chỉ phát kỳ thọ còn chỉ cho ít ba một trâu một ba lời tua nhá địa biển phủ cái gì cũng chỉ cho tôi một lần cầu chỉ lần một cho sắm nữa là suy chế địa biển phủ tôi tới là chế lấy cho nó cá lò thì mới cho phát kỳ kia lò thì là nhá họ phải lưu rọc học phòng cũng chỉ tao canh cái sản hóa hữu dùng mỏ rồi cho phát kỳ nó nhau họ chùa tao cá và thầu dù cho phát triển đó thì ở bênนู้นtao cá bên thì tao cá chỉ trong đi lấy tuần thiệt tàu chân đời chỉ lấy vậy lúc trà đàn lâu cho mỏ thiệt vậy lúc khai trâu họ engine để lúc họ chuồn đó chỉ cũng chỉ cho tụ sa mỏ canh mỏ trâu lớn nọ vấn đề thầu lấy tụ có bị xe và bác kỳ và nhớ tàu sang quảng chỉ tàu bao lời để tàu bao lời mà lời tụ lúc khai trộn đời nhớ hậu
bé đồ ròn đó thì chỉ có tụ ba lợ của cho hậu lì của cảnh bé sành mù khơi của khai đồ cho tụ tròn nhon đó một cho trâu xong và lỡ hai cái phát triển cá ta thì lỡ không cho phát triển cá dùng giấy chỉ chụp chỉ chụp lâu rồi chỉ lỡ cho cá ta chỉ thì cho chơi mà phát triển thành tàu mới cho phò thì một thứ cho chỉ vào tụi này bán để cho phải đồ lú rò còn tàu cho là toàn ngày mà bây giờ phò của chỉ phát triển món đồ bây chẳng cứ cho là bố đồ thay thầu sống sẽ chụp vào sao chụp chi để con nói là ít tiền gì hoặc tòa hồ của tòa sai tiền gì pháp gì ta chỉ lúc chơi thầu phát triển là bên nhau đồ đỡ mà cũng chỉ tao cho vào đó chi rồi chơi thì cũng chỉ rồi chơi thì cầm một ấy đây cho phát triển học mà cũng tôi ấy đây cho phát triển học tao vào đó chi hà rồi nè hà cho có cũng chưa cho trâu chưa cho trâu lúc chỉ hình tu cũng một số cái chỉ nhau mình cả cũng một nhau to ở lì thì cũng chỉ hay thì có giờ tụt tụt bông rồi phát triển tê thầu u của cho phát triển cả ít đủ gì mà cũng mua cũng mình đại được con này con cá mua giờ tụt phát triển thì có mà mua trâu giờ thì có mua trâu tụt chiều phát triển mà ý giờ đi thầu cũng dài cho phát triển nữa cũng dài cũng cho xe dài lại cho xe giờ thì có mua tàu tụt chỉ chỉnh phát triển thì lại bao thì lại mua có tuần trò luôn mình đại nó mua thì cũng cho luôn nó có giờ thì giờ thì lấy cho bây giờ chuyện gì lấy tàu ba bê tua một rồi lấy lúc tới chờ Hoa Kỳ, America mà giờ lấy cho nó chỉ có tu có ở lại trồng hay thì mua cho mong nên dừng cho bê cho cô nhà cô chỉ lúc chiến trị hay nên nó sẽ ba tàu bê từ tu tới kỳ tua trò lúc tới chờ nó để ở chẳng chữ Hoa Kỳ trồng nè để đi sẽ mua lúc mình đại cũng gà lò nên nó cú sẽ là cho cú chỉ lúc miền Đại nó mà giờ cú chỉ lúc á cái thọ mà giờ phát kỳ qua giờ nhỏ hậu tới chừng lo cái này giờ bé to sư và xa hậu mà lại sâu tới cái gì thì giờ education cho thà hàng gà nhỏ education ta chỉ về nhau lúc tới chừng lo thì lại sẽ ở tụi chỉ tao lo tụi chỉ tao bây lúc tao sư họ lù trực tranh thì nó sư dùng xuyên tàu rassemblés. Des écoutes au commandant CCL, avant de me connaître. Come on.
sous-officiers, répondons au chef, répondons marchands et personnel civil du 2e régiment d'infanterie de marine. L'étoile forêt est une marque d'appartenance à une troupe tout particulièrement taillée au courant jaune. Celles-ci se distinguaient par leur courage, leur combativité, leur opiniâtreté et leur sang-froid à la portée. Perpétuant la symbolique de cette tradition dans la jungle amazonienne de la Guyane française, l'étoile forêt est aujourd'hui le signe de l'excellence du soldat, d'une unième forêt qui organise aujourd'hui, à titre exceptionnel, dans la guerre d'Indochine, il obtient le grade de sergent. Dans un mois, il prendra soin de son chef, le capitaine Bichot, blessé au cours d'une bataille de 3 jours et 3 nuits dans la région de Saint-Franc, pour le Rose. A combattu dans l'armée française à partir de 1950, dans la guerre d'Indochine. Ils sont informés par les copains de chasse. Puis les ennemis pour le secours de la canonnière française, qui fut libre d'ennemi. Ils les ont ensuite nourris, cachés dans les camps blessés, puis ensuite tués par les nuits. L'armée française pendant la guerre d'Indochine. Dès lors, l'armée française a rencontré le sang. Dans la guerre d'Indochine. Les Françaises, dans la guerre d'Indochine, ont rentré de France. Ils ont participé aux émeutes, soutenant les soldats français, blessés au cours de la bataille de Terre. Et ensuite, allaient cacher dans les ports de la province, sans courant. Gardé par son fils, M. Bernard. De l'étoile forêt, rejoignez les rangs. Nó trong sẽ cần gạo li và nó lúc khai thang hàn nó viêm khi mà nhớ cho tới chờ nó do lúc khai cho thang hàn và hậu lử nó tới tới chờ phát kỳ tế cho nên đó là cô mua lúc tiền chi và do bé mong tiền chi bữa thấu tàu là và cho nhớ nhớ là tế em cho bé phơ bé giờ là do bé tên năng sáng dễ và tàu mua tròn trái cho là bữa nó cho là ba phát kỳ le tétienne chi và nous nó le pour topé genre lo cơn gạo li le cô tao hu té nó té chữ tao thông le phát té chân Guyane nó to sau bé lúc mong de nó thia et lúc mong quan cho cho bé tên năng thầu u mà giờ ít khó và chẳng chấp le giờ bé xã và bé luôn năng có và mang rồi giờ toàn đây bé giờ chụp bao hết thì bé giờ lên tư thì bé mua cái gì đó rong đó lên bảo đi cha bé giờ chụp bao hết thì bây giờ mong
bây giờ mong ta chỉ bây mo cái shit trâu rồng bây mo giờ mong bây thế thì giờ tàu bây luôn anh chạy cái trò trốn gì trò luôn anh nhà tòn đây trò phát kỳ giờ nên đã trong xe cân cầu rồi luôn nói là cô tàu mới gì luôn cô bố trò bây mong giờ bây mong tiền gì. L'association AGMH est très heureuse aujourd'hui que cette cérémonie soit organisée par le 9e RIMA de Guyane. C'est un grand honneur au Hmong de pouvoir recevoir les étoiles forêts et de pouvoir se remémorer le souvenir de tous les soldats ou des proches qui ont lutté aux côtés de la France en tant que frères d'armes. Ce souvenir est ravivé aujourd'hui et une reconnaissance inestimable pour nous les Hmong de savoir qu'aujourd'hui nous sommes français Hmong et pour pouvoir le transmettre à nos enfants et fiers d'être Hmong aujourd'hui au sein de la France. Et vive la France et vive les Hmong. Oui. Pour aujourd'hui, quel sentiment vous avez en cernant les médailles à ces enfants, à les enfants qui ont combattu, des parents qui ont combattu aux côtés de la France? Bien, écoutez, moi je suis terriblement fier aujourd'hui d'avoir pu témoigner la reconnaissance du régiment vis-à-vis de ces Hmong qui se sont battus à nos côtés pendant de longues années à l'égard de leurs parents qui ont donné leur vie, qui ont souffert pour la France. Et je tiens à dire que ce n'est pas le 9e régiment d'infanterie de marine qui est reconnaissant uniquement vis-à-vis de ces anciens combattants. C'est véritablement la nation entière, en tout cas tous les militaires, tous les anciens combattants français, tous les soldats et leurs descendants, tous les soldats qui ont combattu aux côtés des Hmong en Indochine. Cette distinction, c'est le 9e régiment d'infanterie de marine qui la remet aujourd'hui parce qu'elle lui est propre, parce qu'elle est liée à son histoire quand il a vécu pendant plusieurs décennies en Indochine, au Tonkin, mais c'est véritablement une reconnaissance que les soldats français symbolisent à travers cette étoile vis-à-vis de nos confrères Hmong qui étaient à nos côtés pendant ces moments difficiles. Comment vous connaissez les Hmong à l'époque? Ben écoutez, je connais les Hmong depuis l'arrivée de mon séjour de longue durée en Indochine, enfin dans la péninsule indochinoise. Déjà, les premiers compagnons de combat qui étaient avec nos premiers soldats qui arrivaient pour libérer Saigon déjà en 1945, avaient recours déjà aux Hmong du Laos et du Vietnam et ainsi de suite. Donc pour moi, j'ai connu l'existence des Hmong en arrivant là-bas à Saigon, c'est-à-dire en 1949. Voilà. Et j'ai passé ma vie à suivre les combats des Hmong avec nos unités, pas la mienne parce que j'étais dans la marine, mais les unités qui étaient au Laos et qui étaient au Nord-Vietnam, qui combattaient jusqu'à la frontière de Chine, j'ai connu ces gens-là. Donc je sais les sacrifices que ça a représenté pour eux, je connais exactement leur histoire et c'est une des raisons pour lesquelles, parmi les nombreux Français qui sont allés en Indochine, je suis un des seuls qui viennent faire des commémorations et j'ai l'honneur d'être membre d'honneur de l'association de Madame Lao, Béatrice. Je suis son membre d'honneur. Donc, je connais votre histoire, je vous respecte et j'aurais voulu rencontrer vos anciens de mon âge, parce que moi j'ai 88 ans. Mais ceux qui ont combattu, il n'y en a plus beaucoup qui sont là. J'en ai rencontré qu'un seul pour l'instant, à Cacao, là. Il a 94 ans. Pas à Cacao, à Mana. Voilà. Mais si vous pouvez m'en présenter d'autres, je serais très très heureux.
Parce que pour moi, ça, ce qui s'est passé là, c'est hier. Parce que je suis contemporain, je suis encore vivant. Moi, je suis la mémoire vivante comme vous, les enfants des Hmong, mais j'aimerais bien connaître les à Mana, je crois, oui, pour moi, ça a été formidable. Parce que j'ai dit, au moins, voilà, je serre dans mes bras quelqu'un à qui j'ai pensé pendant des années où j'étais moi-même militaire et après civil. Parce que moi, j'ai fait, en plus de mes 5 ans de marine militaire, j'ai fait 22 ans de civil, de service civil, jusqu'à l'arrivée des patates là-haut, des miettes, des Khmers rouges. Mais je résidais au Cambodge. Donc j'ai cette culture-là jusqu'au départ, si vous voulez, des Américains. Voilà, mon parcours. Quel sentiment vous avez aujourd'hui en voyant tout ça là, et ce que représentent vous les Hmong aujourd'hui? Et moi, moi, ce que j'ai remarqué, c'est que depuis que je les fréquente, parce que étant moi-même, je suis président de la FACS au Costa Rica, je représente une association d'anciens militaires, des gens qui ont combattu. Je suis aussi dans des organisations de parachutistes, parce que je suis parachutiste cambodgien. Donc je connais le courage et la volonté de vos compatriotes. Et puis les résultats que vous avez obtenus ici en Guyane, et ceux partout où vous êtes passé, en France en particulier, où vous êtes respecté, vous avez un respect qui est naturel, on ne cherche même pas à mettre en doute votre honnêteté, votre probité et le respect que vous avez pour la France et l'attachement que vous avez pour la France. C'est pour ça qu'on estime, nous les anciens, qu'on vous doit la nationalité française.